lịch sử, thế giới đã trải qua 3 cuộc cách mạng công nghiệp lớn và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra. Những cuộc cách mạng này đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy sự phát triển của nhân loại và đã làm thay đổi bộ mặt của toàn thế giới. Cách mạng công nghiệp lần thứ nhất diễn ra vào đầu thế kỷ 18 tại Vương quốc Anh với sự xuất hiện của máy hơi nước do Thomas Newcomen chế tạo vào năm 1712. Xuất phát từ nhu cầu bơm nước ngập ra khỏi các mỏ khai thác than, phát minh mới cho phép bơm nước từ độ sâu hàng chục lần so với động cơ ngửa kéo trước đây. Sau thế kỷ 19, động cơ hơi nước nhiều lần được cải tiến, được ứng dụng vào tàu thủy và xe lửa giúp cho lưu thông hàng hóa dễ dàng hơn. Bên cạnh đó, ngành công nghiệp dệt may cũng có nhiều phát minh quan trọng như con thoi bay của John Kay vào năm 1733 hay máy kéo sợi Spinning Jenny của James Henry vào năm 1764, giúp tăng năng suất kéo sợi đến gấp 10 lần với chỉ một người điều khiển. Kết quả của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ nhất là sự xuất hiện của các nhà máy quy mô lớn thay thế dần cho các nhà máy sản xuất nhỏ lẻ và việc sử dụng máy móc để nâng cao năng suất lao động. Cuộc cách mạng sau đó đã lan rộng ra các nước châu Âu và Hoa Kỳ vào đầu thế kỷ 19 và trở thành dấu mốc quan trọng trong lịch sử thế giới. Kỷ nguyên sản xuất cơ khí, cơ giới hóa, thay thế thời đại nông nghiệp kéo dài 17 thế kỷ. Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ hai diễn ra từ năm 1870 đến trước Thế chiến thứ nhất nổ ra. Với tiền đề là quy trình luyện thép mới của Henry Bessemer vào năm 1855, làm giá thép giảm 80%. Từ đó, thép bắt đầu được sử dụng trong mở rộng đường sắt, động cơ, xây dựng các thiết bị công trình lớn. Đặc trưng là việc sử dụng năng lượng điện và sự ra đời dây chuyền sản xuất hàng loạt trên quy mô lớn. Nguồn năng lượng từ than dần được thay thế bằng dầu mỏ, tạo điều kiện quan trọng cho sự ra đời hàng loạt các phát minh như bóng đèn, điện thoại mà chúng ta đang sử dụng hiện nay. Động cơ hơi nước cũng được thay thế bằng động cơ đốt rau mạnh mẽ hơn. Năm 1885, chiếc xe hơi đầu tiên được sử dụng động cơ đốt rau được chế tạo bởi kỹ sư người Đức Karl Benz. Đến năm 1908, hãng Ford của Henry Ford cho ra mắt chiếc xe hơi Model T tại Mỹ và được ứng dụng dây chuyền sản xuất hàng loạt. Chỉ trong 6 năm, từ 11 chiếc ở năm đầu tiên, sản lượng xe của Ford đã lên đến 250.000 chiếc một năm, giúp xe hơi phổ biến ra hoàn toàn nước Mỹ và châu Âu. Phương pháp sản xuất dây chuyền được áp dụng rộng rãi trong sản xuất các mặt hàng khác, làm cho năng suất lao động tăng vọt. Năm 1903, chiếc máy bay Wright Flyer do anh em nhà Wright chế tạo thành công, mở đầu cho kỷ nguyên hàng không hiện nay. Công nghiệp hóa được lan rộng ra nhiều nước như Nhật Bản, Nga. Cuộc cách mạng đã tạo tiền đề thắng lợi cho chủ nghĩa xã hội có quy mô thế giới. Mở đầu cho cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ ba, hay còn biết đến là cách mạng khoa học công nghệ Digital Revolution, với việc phát minh ra bóng bán dẫn vào năm 1947, đánh dấu sự phát triển máy tính kỹ thuật số hiện đại. Trong mỗi chiếc máy tính hay điện thoại mà con người đang sử dụng hiện nay, có khoảng 2 tỷ bóng bán dẫn siêu nhỏ nằm trong con chip và các bộ phận phức tạp. Sự ra đời của máy tính cá nhân vào những năm 1970 và Internet vào những năm 90 đã tạo ra những bước tiến quan trọng và tầm ảnh hưởng vô cùng lớn đối với nhân loại. Công nghệ tính thuật số phát triển. Bên cạnh đó, World Wide Web, một không gian thông tin toàn cầu được phát minh. Tính đến năm 2022, số người sử dụng Internet là hơn 5,3 tỷ người, tương đương với 66% dân số thế giới. Cuộc cách mạng này tác động mạnh mẽ và sâu rộng trên nhiều lĩnh vực, từ kinh tế, tạo ra những ngành kinh tế mới như công nghệ thông tin, viễn thông, dịch vụ trực tuyến. Từ đó, thay đổi cơ cấu xã hội đến phương thức giáo dục, văn hóa, chính trị. Bên cạnh đó, cách mạng công nghiệp lần thứ ba giúp tối ưu hóa hiệu suất, chi phí lao động cắt giảm. Cuộc cách mạng công nghiệp 3.0 được coi là bước đệm nhảy vọt đưa chúng ta vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên số hóa hay cách mạng công nghiệp 4.0. Cuộc cách mạng lần thứ tư diễn ra trong 3 lĩnh vực chính, đó là kỹ thuật số, vật lý và công nghệ sinh học. AI, Internet of Things, Big Data là các yếu tố cốt lõi trong lĩnh vực kỹ thuật số. Nghiên cứu công nghệ sinh học để tạo ra bước nhảy vọt trong các lĩnh vực công nghiệp, thủy sản, y dược, chế biến thực phẩm, bảo vệ môi trường, năng lượng tái tạo và vật liệu. Cuối cùng là lĩnh vực vật lý với robot thế hệ mới, máy in 3D, xe tự lái, các vật liệu mới và công nghệ nano. Có thể nói, các cuộc cách mạng công nghiệp trước đây, từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ nhất tới lần thứ hai, lần thứ ba, là để thay thế, khắc phục những giới hạn thể lực, cơ bắp của con người, tiến tới thay thế, khắc phục một phần giới hạn của trí tuệ con người. Thì cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đột phá vào trí tuệ nhân tạo, điện toán đám mây, dữ liệu lớn, Internet kết nối vạn vật, là sự thay thế hoàn toàn trí tuệ, hệ thống thần kinh của con người. Bên cạnh những cơ hội mới, cách mạng công nghiệp 4.0 cũng đặt ra cho nhân loại nhiều thách thức phải đối mặt như phá vỡ thị trường lao động, lâu dài gây bất ổn kinh tế dẫn đến bất ổn đời sống. Hệ lụy của nó là những bất ổn về chính trị. Bên đó, những thay đổi về cách thức giao tiếp trên Internet cũng đặt con người vào nhiều nguy hiểm về tài chính, sức khỏe, thông tin cá nhân nếu không được bảo vệ một cách an toàn sẽ dẫn đến những hệ lụy khôn lường. Công nghiệp 4.0 mang đến nhiều cơ hội và cũng đầy thách thức với nhân loại.